Bộ Y tế, nhiều bệnh nhân có nguy cơ tử vong. Theo thông tin từ tiểu ban điều trị cho biết, Việt Nam đang có một số bệnh nhân mắc COVID-19 diễn biến rất nặng và có nguy cơ tử vong cao. Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Phó trưởng tiểu ban điều trị cho hay, nhiều bệnh nhân COVID-19 trong giai đoạn này diễn biến xấu, tăng nặng và đặc biệt là nguy kịch rất nhanh. Hiện các bệnh nhân tiên lượng rất nặng có nguy cơ tử vong cao bao gồm bệnh nhân 416, 418, 431, 436, 437, 438. Ngoài ra thì một số bệnh nhân có tiến triển nặng lên như là 429, 426, 427, 430, 422, 433 và đa phần là những người cao tuổi và có nhiều bệnh nền đi kèm. Và thông tin từ báo chí cuối giờ sáng nay ngày 31 tháng 7 thì Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế cho hay khi mắc COVID-19 thì những người có nguy cơ cao diễn biến tăng nặng sẽ tập trung vào nhóm người cao tuổi, tức là trên 60 tuổi, có các bệnh lý nền như là tiểu đường, cao huyết áp, suy thận mạn, lòng máu chu kỳ, ung thư, phổi tắc nghẽn mãn tính hoặc có cơ địa, thể trạng béo phì và suy kiệt. Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho hay nhóm người này khi mắc COVID-19 sẽ suy giảm sức đề kháng khi lượng virus phát triển trong cơ thể và tổn thương cơ quan nhanh hơn so với các bệnh nhân khác. Tôi lưu ý về nguy cơ cơn bão cytokine. Một số người khi bị virus tấn công sẽ kích hoạt hệ thống miễn dịch của cơ thể. Hệ thống này tấn công virus cũng như các cơ quan nội tạng cùng lúc và gây suy những cơ quan này và làm giảm chức năng, dẫn đến tình trạng bệnh nặng hơn. Và đơn cử như là bệnh nhân 91 ở thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn trước, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn cho hay. Và trong giai đoạn này thì số người bệnh gặp cơn bão cytokine chưa được thống kê rõ ràng. Thực tế một số bệnh nhân có biểu hiện dù chưa ghi nhận dấu hiệu suy cơ quan thì cũng đã đe dọa đến tính mạng. Hiện nay ở Việt Nam đã có những bệnh nhân COVID-19 trên nền bệnh mãn tính phải sử dụng các biện pháp hỗ trợ hô hấp như là ECMO, tim phổi nhân tạo, thở máy hoặc là thở oxy. Đây là dấu hiệu hết sức đáng nguy hại. Những bệnh nhân này nói chung và những bệnh nhân suy thận mạn nói riêng có kèm theo những bệnh nặng khác như là tiểu đường, suy tim, tăng huyết áp. Khi virus tấn công thì các cơ quan sẽ rất dễ tổn thương và sức đề kháng giảm rất nhiều. Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn có nói. Một chuyên gia về lão khoa cho hay sức đề kháng của nhóm người cao tuổi mắc bệnh lý nền thường giảm so với các nhóm tuổi khác. Nếu người cao tuổi bị bệnh, virus SARS-CoV-2 sẽ khiến bệnh nhân mãn tính chuyển sang giai đoạn cấp hoặc là đợt cấp. Do đó thì bệnh nhân rất dễ tử vong. Thực tế ở các nước có nhiều ca mắc bệnh thì bệnh nhân COVID-19 tử vong đa phần là người cao tuổi và có kèm theo nhiều bệnh lý mãn tính. Một chuyên gia về lão khoa cho hay sức đề kháng của nhóm người cao tuổi mắc bệnh lý nền thường giảm so với các nhóm tuổi khác. Nếu người cao tuổi bị bệnh, virus SARS-CoV-2 sẽ khiến bệnh nhân mãn tính chuyển sang giai đoạn cấp hoặc là đợt cấp. Do đó thì bệnh nhân rất dễ tử vong. Thực tế ở các nước có nhiều ca mắc bệnh thì bệnh nhân COVID-19 tử vong đa phần là người cao tuổi và có kèm theo nhiều bệnh lý mãn tính. Bệnh nhân 428 tử vong vì nhiều máu cơ tim trên nền bệnh lý nặng và mắc Covid-19. Nam bệnh nhân 70 tuổi đã tử vong tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2. Trước đó thì ông này được phát hiện mắc Covid-19 khi đang điều trị suy thận ở Đà Nẵng. Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch Covid-19 vừa thông báo về trường hợp bệnh nhân tử vong đầu tiên tại Việt Nam. Đó là bệnh nhân 428, nam 70 tuổi, ở phường Minh An, thành phố Hội An, Quảng Nam. Bệnh nhân có tiền sử suy thận mạn, chạy thận nhân tạo 2 lần một tuần trên 10 năm. Ngày 9 tháng 7, bệnh nhân thấy tức ngực, mệt nên nhập viện tại Bệnh viện Đà Nẵng với chẩn đoán bệnh thận giai đoạn cuối, chạy thận nhân tạo, tăng huyết áp, bệnh tim thiếu máu cục bộ, suy tim giai đoạn cuối, viêm phổi. Bệnh nhân được điều trị tại khoa nội tiết niệu. Ngày 26 tháng 7 thì bệnh nhân được xét nghiệm dịch hầu họng cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 và được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đà Nẵng. 5 giờ 30 ngày 30 tháng 7 thì bệnh nhân xuất hiện suy hô hấp. Các bác sĩ đã tiến hành đặt ống nội khí quản, thở máy VCV, được tiến hành lọc máu tĩnh mạch liên. 7 giờ 30 phút cùng ngày thì bệnh nhân xuất hiện nhịp tim rời rạc, chậm dần và có ngừng tim. Các bác sĩ đã tiến hành cấp cứu ngừng tim 5 phút thì bệnh nhân có tim trở lại. Bệnh nhân được điều trị lọc máu tĩnh mạch liên tục. Đến 21 giờ 45 thì bệnh nhân được vận chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế. 0 giờ 25 phút ngày 31 tháng 7 thì bệnh nhân nhập khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Trung ương Huế trong tình trạng rất nặng, tiên lượng tử vong rất cao. Sau đó 5 phút thì bệnh nhân xuất hiện nhịp tim chậm, được cấp cứu
và chỉ định thở máy ICU. Sau 5 phút mất mạch thì bệnh nhân được cấp cứu hồi sức, mạch xuất hiện và huyết áp tăng trở lại 190 đến 200 mm thủy ngân, và 30 phút sau thì huyết áp xuống 140 đến 110 trên 70 mm thủy ngân. Rạng sáng ngày 31 tháng 7 thì bệnh nhân xuất hiện ngừng tim, được cấp cứu tại chỗ nhưng không qua khỏi. Bệnh nhân đã tử vong lúc 5 giờ 30 phút. Và tiểu ban điều trị đánh giá đây là trường hợp bệnh nhân rất nặng, cao tuổi, nhiều bệnh lý nền nặng và đã được hội chuẩn nhiều lần của tiểu ban điều trị và các chuyên gia đầu ngành về hồi sức cấp cứu, tim mạch, truyền nhiễm. Bệnh nhân không qua khỏi dù đã được Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Trung ương Huế hồi sức tích cực và cấp cứu liên tục. Nguyên nhân tử vong được xác định là nhồi máu cơ tim. Trên bệnh nhân có bệnh lý nền tăng huyết áp, bệnh tim thiếu máu cục bộ, suy tim, suy thận mạn giai đoạn cuối và biến chứng suy hô hấp do suy tim và Covid-19. Những nỗ lực cao nhất để bệnh nhân không tử vong. Hiện Việt Nam có rất nhiều bệnh nhân Covid-19 rất nặng. Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê đề nghị các bệnh viện tuyệt đối không được chủ quan và lơ là. Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Phó trưởng tiểu ban điều trị, vừa chủ trì cuộc họp Hội chuẩn quốc gia lần thứ 4 cho bệnh nhân 19 Covid nặng. Tại cuộc họp thì ông đề nghị các bệnh viện cần tuyệt đối tuân thủ các yêu cầu về quy trình tiếp nhận, sàng lọc, phân luồng, cách ly người bệnh, điều trị và chống nhiễm khuẩn. Đặc biệt là trong tình hình hiện nay, khi các yếu tố dịch tễ nghi ngờ, nhân viên y tế phải mang ngay trang thiết bị phòng hộ cá nhân để tránh lây nhiễm. Phó giáo sư Khuê nhận định rằng, cuộc chiến phòng chống Covid-19 còn rất dài và phía trước còn rất nhiều thách thức. Do đó thì trước tiên chúng ta phải bảo vệ các y bác sĩ và các nhân viên y tế để có người điều trị cho các bệnh nhân. Về công tác điều trị thì Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị các cơ sở y tế dốc sức vì bệnh nhân. Các bệnh viện tuyệt đối không được chủ quan, lơ là dù chỉ 1 phút trong điều trị Covid-19, bởi căn bệnh này rất nguy hiểm, bệnh nhân có thể diễn biến xấu rất nhanh. Chúng ta phải nỗ lực cao nhất không để bệnh nhân tử vong. Phó giáo sư Khuê nhấn mạnh thêm. Và nếu gặp khó khăn thì bệnh viện phải khẩn trương có kế hoạch để Bộ Y tế chi viện thêm. Với tình hình hiện tại, dự báo sẽ có rất nhiều nguy cơ. Do đó, bệnh viện cần có những tính toán phân tuyến điều trị, giảm thiểu tử vong và hỗ trợ chuyên môn cho Đà Nẵng và các bệnh nhân nặng. Và bên cạnh đó thì các bệnh viện, các phòng khoa tiếp tục đảm bảo thông khí, bám sát hướng dẫn chẩn đoán và điều trị của Bộ Y tế. Nhân viên y tế đẩy mạnh biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm trong các cơ sở khám chữa bệnh. Tiêu chí về bệnh viện an toàn trong phòng chống dịch Covid-19 và những bệnh viêm đường hô hấp. Các chuyên gia cho hay hiện Việt Nam có thêm rất nhiều ca bệnh nặng là bệnh nhân 436, bệnh nhân 438, 437, 433. Đây đều là những bệnh nhân cao tuổi, có nhiều bệnh lý nền đi kèm. Và đáng chú ý là bệnh nhân 437, 61 tuổi, tiên lượng rất nặng với rất nhiều bệnh nền như là suy thận mạn, viêm phổi. Ngày 29 tháng 7 thì bệnh nhân đã được sử dụng ECMO. Và theo các chuyên gia, tình trạng bệnh nhân 437 nặng lên rất nhiều và cần sử dụng thuốc chống nấm và theo dõi các chỉ số huyết động. Bệnh viện Đà Nẵng cần khẩn trương bổ sung thuốc để đáp ứng điều trị các ca bệnh nặng như bệnh nhân 437. Bệnh nhân 433 đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Quảng Nam cũng có diễn biến nặng hơn. Và dự kiến ngày 31 tháng 7 thì 7 chuyên gia Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội sẽ vào hội chuẩn và xem xét thiết lập trung tâm điều trị bệnh nhân Covid-19, đồng thời cân nhắc việc có chuyển bệnh nhân đi hay không. Bệnh nhân 416 đang có xu hướng nhiễm trùng tăng. Các chuyên gia đề nghị bệnh viện xem xét kiểm soát huyết động, huyết khối và cố gắng cai dần ECMO. Trong khi đó thì bệnh nhân 418 có các xét nghiệm liên quan hô hấp cải thiện nhưng vẫn còn tình trạng nấm. Bệnh nhân được xem xét chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế